Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Biết trước 3 ngày nữa sẽ có kẻ giết người. Bắt đầu một cuộc tàn sát điên cuồng trên đường cao tốc. Kẻ giết người điên cuồng để lại ghi chú trong phòng tôi, nghĩa là tôi là con mồi ưa thích của hắn. Tôi nhìn cánh cửa đổ nát của căn phòng, cửa sổ gỗ mục nát, gọi ngược lại cho công ty sửa chữa. Sau khi kể câu chuyện này, tôi đã cố gọi cảnh sát hoặc rời khỏi căn hộ này, nhưng tất cả đều thất bại. Dường như có một sức mạnh vô hình ngăn cản tôi, vì tôi không thể ra được. Ngay cả kẻ giết người cũng không muốn vào đây. Trong trí nhớ của tôi, đây là một cuốn tiểu thuyết bí ẩn. Mọi người xung quanh nhân vật chính đều không thể tin được tiểu thuyết khi nhân vật chính phát hiện ra mọi người đều nói dối. Cuốn tiểu thuyết bị mắc kẹt ở vị trí mời trả tiền. Trả tiền ư? Không thể. Nhưng bây giờ tôi thực sự hối hận. Nhưng bây giờ nghĩ những thứ này cũng vô dụng. Tôi lập tức gọi cho công ty sửa chữa, yêu cầu họ mở cửa ra vào và cửa sổ trong vòng 1 ngày. Tất cả đổi thành cấp cao nhất, loại mà kho tiền ngân hàng sử dụng. Tôi còn có người lắp đặt camera giám sát ở cửa, không có góc chết trước cửa nhà tôi. Nhưng như vậy có đủ an toàn không? Không đủ. Nhưng sau nhiều lần cố gắng, tin thấy không thể vào nhà tôi. Phẫn nộ, đốt cháy căn hộ. Làm sao bây giờ? Vì vậy tôi đã tìm 3 công ty sửa chữa khác, đặt thiết bị chữa cháy trên trần nhà. Chỉ cần lửa cháy sẽ đổ xuống nước ngay lập tức. Nguy cơ hỏa hoạn đã được dỡ bỏ. Nghĩ thế là đủ sao? Còn nhiều nữa. Mặc dù ngôi nhà đã được kiên cố, nhưng bên trong không có thức ăn. Nếu như tên sát nhân đó rất kiên nhẫn, chặn tôi lại 10 ngày nửa tháng, tôi ăn gì? Trong trường hợp kẻ giết người làm mất điện và nước của tôi uống gì? Làm thế nào để vứt rác? 100 cân gạo, 100 cân bột mì, rau và thịt. Tất cả các loại đồ dùng hàng ngày mua thuốc 3 tháng. Không thể thiếu thùng nước. Máy phát điện mặt trời trong phòng ngủ thứ 2 của tôi, miễn là tôi tiết kiệm. Máy phát điện mặt trời vẫn có thể cung cấp nhu cầu hàng ngày của tôi. Cô nghĩ thế là đủ sao? Không đủ. Bất cứ ai đọc tiểu thuyết bí ẩn đều biết, trong tiểu thuyết thường xuất hiện một số sinh vật siêu nhiên. Thế là tôi đi đến ngôi đền gần nhất, thỉnh về một phẩy không bùa chú. Cuối cùng tôi cũng mua một số điện thoại vệ tinh. Mọi thứ đã được sắp xếp. Tôi kéo rèm cửa lại, ngủ trên nệm cả buổi chiều. Đêm tối dần, kẻ giết người đang đến. Trên máy tính bảng đột nhiên bật lên một tin nhắn. Đoán xem tôi đang ở đâu? Tôi đến nhà cô rồi. Ngạc nhiên không? Tay tôi cầm đũa ngừng lại. Sau đó mở ra một tin nhắn tiếp tục ăn cơm. Mặc dù tôi chỉ đọc một nửa cuốn tiểu thuyết, nhưng theo kịch bản trước đó, tôi có thể đoán được bạn gái của nhân vật chính chắc không phải là bạn gái có thể cứu nhân vật chính trong tay kẻ giết người 2 lần. Lúc đó phá vỡ rất nhiều lời nói dối của kéo nhân vật chính trở lại từ bờ vực của cái chết. Nhân vật chính rất tin tưởng cô ta. Nhưng ngay khi họ trốn trong một không gian nhỏ để trốn tránh một kẻ giết người, bóng của bạn gái rơi trên bảng cửa, đột nhiên trở nên rất đáng sợ. Nhân vật chính kinh ngạc trừng to mắt, nhưng không dám lên tiếng. Cuốn tiểu thuyết dừng lại ở đây. Lần này tôi xuyên vào, có thể xem cuốn tiểu thuyết này kết thúc thế nào. Vừa mở tất cả video giám sát, tin tức của bạn gái Tiểu Quyên lại bật lên, văn văn thật kỳ lạ. Tôi vừa vào, quản lý tòa nhà bỗng nhiên khóa cửa lại. Cô không biết là đèn ở dưới nhà bị hỏng, đen như mực. Đột nhiên xuất hiện một người lưng gù đáng sợ cỡ nào. Sau đó bạn thân Tiểu Quyên gửi một bức ảnh. Đại sảnh tầng 1 hoàn toàn tối đen, chỉ có đèn báo an toàn phát sáng màu xanh lá cây. Ống kính ảnh nhắm vào cửa chính. Một người mặc áo mưa không người thật sâu, lưng gần như là một góc 90 độ, đang cầm một sợi xích sắt lớn, một vòng trên cửa lớn. Người lớn quay lưng về phía kính hướng ra cửa chính, dường như không tìm thấy người bí mật chụp ảnh. Có thể phóng to hình ảnh, trong ánh sáng phản chiếu của kính, rõ ràng có thể nhìn thấy người đó đang nhìn chằm chằm vào Tiểu Quyên chụp ảnh. Tôi biết người quản lý ở tầng dưới, đó rõ ràng là một chàng trai trẻ, giờ lại thành ông già. Hình như tên sát nhân đã vào rồi. Làm tôi sợ chết khiếp. Tôi đang gửi tin nhắn cho bạn. Kết quả là người quản lý tòa nhà đó đột nhiên quay lại, hỏi tôi vừa làm gì. Cô không biết anh ta xấu thế nào đâu. Tôi không muốn nói chuyện với anh ta. Kết quả anh ta trực tiếp nắm tay tôi. Tôi tức giận nói muốn báo cáo anh ta cũng không nghe. Nói tôi không phải là cư dân ở đây, đưa tôi ra khỏi đây. Sau đó kéo tôi ra. Tôi nói tôi đến đây để tìm bạn. Hắn lại hỏi số phòng của cô. Tôi nói rồi hắn mới chịu buông tay. Thật sự làm tôi tức giận. Vân vân, cô nhất định phải khiếu nại người quản lý tòa nhà này. Hãy để công ty họ phạt anh ta. Tôi một tay chống mặt, xem tin nhắn của bạn gái lên từng cái một. Không có ý định trả lời, nhưng lạ thật. Sau khi người này hỏi xong số phòng của bạn, đột nhiên cười rất buồn nôn. Nói lát nữa đích thân đi xin lỗi. Đừng báo cáo anh ta. Gửi xong tin nhắn này vẫn hiển thị đăng nhập. Tôi tự hỏi người bạn gái này lại làm gì cho tôi. Người đó không đúng. Trên người hắn có mùi máu nồng nặc. Và tôi thấy có rất nhiều máu trong ký túc xá.
hắn đã tìm thấy tôi. Văn Văn, mau mở cửa cứu tôi. Phòng của tôi ở tầng 4, vừa nhìn thấy trên điện thoại. Từ trên camera giám sát nhìn thấy Tiểu Quyên hoảng hốt chạy lên, có lẽ là vì sợ hãi. Trong nháy mắt, cô ấy chạy đến trước cửa nhà tôi. Cứu! Qua cánh cổng nặng nề có tiếng động mơ hồ. Ngay sau đó là tiếng hét dài. Thông qua giám sát, tôi thấy một cái gì đó bị ăn mòn trên cửa. Tiểu Quyên đập nó lập tức bật ra khỏi cửa. Cùng lúc đó, bùa chú trên cửa bốc ra khói đen. Xem ra bạn gái của Nhiên không phải là người. Người xem có cái gì trên cửa không? Đau quá. Không, vậy tại sao tôi lại đau như vậy? Quên đi, quên chuyện này đi. Cô mở cho tôi. Không mở, cái gì? Dưới lầu bỗng nhiên vang lên tiếng động rất lớn, giống như ai đó đang chặt xương. Bạn thân sợ rồi, tiếp tục gửi tin nhắn cho tôi. Mở cửa đi, người đó thật sự có vấn đề. Tôi sợ quá. Chúng ta ở bên nhau không tốt sao? Không tốt. Cô để tôi một mình ở nơi nguy hiểm. Cô không còn là bạn tôi nữa. Không còn nữa, có thời gian ở trước cửa nhà tôi. Sao cô không tìm một chỗ để trốn đi? Bạn gái dường như bị tôi chọc giận. Thông qua giám sát, mặt cô ta hơi mèo mó, biến dạng. Cô ta cứng nhắc nhìn cửa phòng tôi, bỏ đi với sự oán giận trong mắt. Đồng thời, nhóm chủ sở hữu đột nhiên gửi tin nhắn. Chuyện gì vậy? Nhà ai chặt xương vào ban đêm? Có đạo đức công cộng không? Quản lý tòa nhà cũng không quan tâm. Chính xác, cũng không biết tiêu nhiều tiền như vậy là để làm gì. Không hoạt động vào thời điểm quan trọng. Phí nghiệp vụ đợt sau tôi không trả nữa. Trong nhóm đều là những lời phàn nàn và đe dọa đối với quản lý tòa nhà. Không để ý đến quản lý tòa nhà xuất hiện. Xin lỗi mọi người, là lỗi của tôi đã phản ánh sâu sắc rồi. Sau đó anh ta gửi một bức ảnh. Một thanh niên ngã xuống trong máu khóc. Thật sự là phản ánh sâu sắc. Trong nhóm im lặng một lúc, giây phút bồn chồn. Nghĩa là sao? Trò đùa quá đáng. Tôi muốn khiếu nại. Làm con tôi sợ, tôi chưa xong với anh. Bức ảnh này của Kỳ rất thật. Giờ tôi suy nghĩ không chu đáo. Giờ tôi sẽ đến nhà, trước 603 đầu tiên, 504 thứ hai, 201 cuối cùng. Theo thứ tự này, mọi người ổn chứ? Trong nhóm không ai nói chuyện, thật kỳ lạ. Những người nhìn thấy tin tức nhóm đều sợ. Có một nỗi sợ hãi không thể tả nổi. Ngay lúc này, quản lý tòa nhà lại đột nhiên gửi đi một tin nhắn. Suýt nữa thì quên chủ hộ 404 rồi. Vừa rồi làm bạn của cô sợ, rất xin lỗi, tôi sẽ đến chỗ cô trước. Người thuê 404 là tôi. Tôi nhìn chằm chằm vào camera giám sát cho kẻ sát nhân tới. Bạn thân đột nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Xem tôi nói người quản lý tòa nhà đó có vấn đề phải không? Cô vẫn không tin. Mở cửa ra, chúng ta sẽ an toàn hơn khi ở bên nhau. Nghĩa là sao? Lời của người quản lý tòa nhà đó lạ quá. Thêm vào đó, anh ấy đang đến với cô, nghĩa là anh ta chắc chắn có vấn đề. Tất nhiên tôi biết anh ta có vấn đề. Tôi hỏi là làm sao cô biết? Người quản lý tòa nhà gửi tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu. Bạn thân Tiểu Quyên không có nhóm chủ sở hữu. Tin nhắn bên bạn gái luôn hiển thị đăng nhập, nhưng vẫn không có tin nhắn nào được gửi đến. Lúc này, một người trong camera giám sát mặc áo mang theo thân ảnh kỳ lạ của đội đi lên tầng 4. Tôi có thể nhìn rõ qua camera giám sát. Nhưng áo mưa của người ta dính đầy máu. Đèn điều khiển âm thanh sáng từng cái cuối cùng sáng lên là cái trước cửa nhà tôi. Kẻ giết người đứng rất gần cửa, dường như muốn nhìn bạn qua đôi mắt mèo. Xin chào, tôi là quản lý tòa nhà đến thay ca. Hôm nay là lần đầu tiên tôi đi làm. Vừa rồi không cẩn thận làm bạn của cô sợ. Có thể mở cửa để tôi xin lỗi cô không? Không, tôi vừa chia tay với bạn thân. Cô ta đang ở phòng khác. Anh tự tìm đi, cô không chịu tha thứ cho tôi. Kẻ giết người ngẩng đầu lên, một cái đầy nếp nhăn, tất cả đều là sẹo, xuất hiện trong màn hình giám sát. Làm ơn mở cửa đi, tôi là người nghèo, tôi không thể mất công việc này. Cô là người đàng hoàng, chắc là có thể hiểu cho tôi. Có phải cô cũng xem thường tôi không? Nghĩ tôi xấu phải không? Có phải kẻ giết người trông điên rồ không? Tiếng gõ cửa ngày càng mạnh, đột nhiên hắn dừng lại. Một nụ cười u ám trên khuôn mặt. Cô không mở cửa cho tôi sẽ tự mở. Dù sao thì cửa căn hộ này cũng chỉ là một tấm ván gỗ. Hắn lùi xa hơn, lại đến với nhau, bước lên cửa nhà tôi. Chân này rất mạnh, tầng trên và tầng dưới đều rơi xuống hố. Kẻ thù không phá được phòng thủ của tôi. Kẻ sát nhân hiếm khi sửng sốt, giống như không ngờ cánh cửa này lại mạnh mẽ như vậy. Học tập lại đá mấy chân, kết quả là tôi thậm chí còn không có ván trượt trên cửa. Kẻ giết người đứng tại chỗ, có vẻ hơi thất vọng. Trên mặt toàn là không thể tin được. Bạn thân tôi không có ở đây. Nếu anh muốn tìm cô ta, hãy đến những phòng trống đó. Ồ, cũng có thể là ở nhà một người dân nào đó. Cô không phải là bạn thân. Chỉ là vừa mới chia tay thôi. Đi tìm đi, đừng để cô ta chạy. Được rồi, cảm ơn cô đã thông cảm cho tôi. Ngoài cửa vang lên tiếng bước chân mơ hồ. Dường như tên sát nhân đã đi xa rồi. Và tôi thông qua giám sát, rõ ràng thấy hắn đang đứng yên. Tôi đoán được hắn muốn làm gì. Kẻ giết người dừng lại, từ từ đến gần mắt mèo. Hắn nín thở, mắt mèo tối đen, không thấy gì cả. Hắn bỗng nhiên cười lên, trong nhà bật đèn, mắt mèo thì đen.
Nghĩa là sao? Có người đang quan sát hắn qua mắt mèo. Hắn đã có thể tưởng tượng ra người trong cửa. Sau khi phát hiện người bên ngoài không sợ hãi ngã xuống đất. Nào, hét lên đi. Nhưng dự kiến là không xảy ra. Kẻ giết người tự hỏi, mắt lại đến mắt mèo. Đột nhiên khuôn mặt của một người phụ nữ xinh đẹp. Rất nhanh sau đó, tên sát nhân lộ ra vẻ mặt vô cùng kinh khủng. Bởi vì tôi đang chảy máu, nhìn chằm chằm vào mắt mèo. Tất nhiên, đó chỉ là sở thích xấu của tôi. Tôi có thể thấy rõ từ camera giám sát, nước tiểu chảy ra từ mông của tên sát nhân. Tôi bĩu môi. Đi sớm vậy, quá hèn nhát. Tin nhắn 404 bật lên trong nhóm nhỏ vừa kéo. Người quản lý tòa nhà đó có làm gì cô không? Quản lý tòa nhà này không đúng, hắn mặc áo mưa, trên người đều là giày. Người quản lý tòa nhà trẻ tuổi kia hẳn là bị giết thật rồi. Gọi cảnh sát đi. Giúp tôi, sao tôi lại xui xẻo thế? Nhóm nhỏ lại bắt đầu thảo luận sôi nổi. Mấy người thương lượng báo cảnh sát. Kết quả họ kinh hoàng phát hiện điện thoại hiển thị không có tín hiệu. Làm thế nào tin nhắn WeChat có thể được gửi đi? Gọi báo thức không gọi được. Tôi đã thử lại bằng điện thoại, cũng không đánh được. Gọi lại bằng điện thoại WeChat vẫn không gọi được. Trao đổi thông tin trong tòa nhà, tin tức bên ngoài tòa nhà không truyền ra. Đây không phải là điều mà bộ chặn tín hiệu có thể làm được. Có lẽ chỉ có người bạn thân nhất của tôi mới có thể làm được điều này. Vân vân, cô đã làm gì? Vẫn ở trong phòng chứ? Cô có biết rằng kẻ giết người đã kéo một nhóm, nói cô là ác quỷ. Tôi đọc xong tin nhắn riêng của bạn thân, lại đi xem nhóm nhỏ đó. Quả nhiên vừa rồi còn thảo luận kịch liệt nhóm nhỏ, bây giờ đã yên tĩnh rồi. Có gì đó không ổn. Người quản lý tòa nhà ban đầu thực sự đã gửi một video, nhưng tôi đã thấy anh ta chết. Bạn thân ném qua một ảnh chụp màn hình và một video. Người trong video chính là người quản lý tòa nhà trẻ tuổi đó. Anh ấy mặc quần áo hàng ngày để giải thích cho mọi người. Hôm nay có quản lý tòa nhà mới đi làm. Các chủ sở hữu có thể mở cửa và làm quen với quản lý tòa nhà. Ảnh chụp màn hình là kẻ giết người và các chủ sở hữu khác kéo nhóm nhỏ. Kẻ giết người và chủ sở hữu đã phân tích lại tình huống kỳ lạ bên trong tòa nhà và nhìn thấy hình ảnh khủng bố trong mắt mèo. Ảnh chụp màn hình tin nhắn cuối cùng là từ kẻ giết người. Hắn muốn đi tìm hộ gia đình 603. Sau đó hai người cùng nhau đến nhà tôi tìm hiểu. Tôi đã xem thời gian. Bây giờ đang nhắc nhở em rằng đã quá muộn rồi. Tên sát nhân này quá xảo quyệt. Vâng, chúng ta ở bên nhau sẽ an toàn hơn. Để tôi đi tìm cô. Mở cửa đi. Giờ không phải lúc để nổi giận. Tại sao? Cái gì? Tại sao? Điều đó không rõ ràng sao? Sao cô ngốc thế? Ý tôi là, tại sao bạn có thể biết tin tức của nhóm nhỏ đó? Còn có tin tức của nhóm chủ sở hữu vừa rồi, cô cũng biết. Bên kia lại im lặng. Lúc này nhóm chủ sở hữu đột nhiên bật lên tin nhắn. Tôi đã tìm thấy chủ sở hữu 603. Không có vấn đề gì, mọi người đừng lo lắng. Tiếp theo tôi sẽ chú ý kiểm tra. Đúng vậy, người quản lý tòa nhà này rất tốt. Mọi người yên tâm. Được rồi, nhận được rồi. Nhìn thấy những tin nhắn này, tôi rất chắc chắn rằng chủ sở hữu của 603 đã bị giết. Những bạn thường xuyên đọc tiểu thuyết kinh dị nên biết, một nhân vật có giọng điệu thay đổi đột ngột như thế này hầu hết đã gặp nạn rồi, bị hung thủ cầm điện thoại giả làm. Tôi đứng dậy và nhìn quanh phòng. Mọi nơi đều được tôi chăm sóc bằng bùa chú. Chắc là không có vấn đề gì lớn lắm. Tôi yên tâm và ngồi xuống. Hành động đột ngột. Không, còn một chỗ nữa tôi đã quên. Lúc này ngoài cửa lại vang lên giọng nói của bạn thân. Mở cửa ra đi. Tình cảnh của tôi rất nguy hiểm. Tiếng nói ngoài cửa dần trở nên cay đắng. Tin tức trong nhóm chủ sở hữu cũng không ngừng bật lên. Tắc 504, chúng tôi đã đến cửa nhà cô rồi. Mở cửa đi. Để tôi kiểm tra lại, mọi người mới có thể yên tâm. Tắc 504, đúng vậy. Mở cửa đi. Chúng tôi đã đến cửa nhà cô rồi. Không trả lời tin nhắn không sao đâu. Tôi có chìa khóa cả tòa nhà. Thông tin dừng lại ở đây vài phút. Cuối cùng là nhiều tin tức hơn. Ai đã giết 504? Anh ấy chết ngay khi tôi bước vào. Ai đã giết 504? Tắc 404 có phải là bạn không? Giết 504 và 201 phải không? Không, cô không có cơ hội đâu. Chỉ trong vài phút, 504 và 201 đã chết. Nhưng rõ ràng vừa rồi họ vẫn đang gửi tin nhắn. Những người này rõ ràng không phải do những kẻ giết người gây ra. Dù sao phòng trừng kẻ sát nhân bây giờ sợ rằng đều sắp phát điên rồi. Giờ này, ngoài cửa Tiểu Quyên đột nhiên phát ra tiếng cười dài. Mở cửa ra, Vân. Không phải cô nói chúng ta làm bạn tốt cả đời sao? Tôi không để ý đến bóng ma ngoài cửa, bởi vì lúc này kẻ sát nhân lại bước nhanh về phía phòng tôi. Bạn thân Tiểu Quyên cũng để ý thấy một cái nháy mắt biến mất trong video giám sát. Tôi nhẹ nhàng thở dài, tưởng còn thấy được hình ảnh kẻ giết người. Cô đang giả vờ, phải không? 504 và 201 cũng là do cô giết khi tôi đi 603. Cô là ai? Cô có biết trước là tôi sẽ đến trả lời tôi không? Nói vậy đi, kẻ giết người lại bắt đầu. Hạ thủ mở cửa. Đá và đá, dùng dao chém, không có chút thay đổi nào. Kẻ giết người mệt mỏi lắc tay. Cô nghĩ tôi không thể vào được sao? Ha ha, cô chờ đi. Tôi phải nói rằng, kẻ giết người rất giỏi.
Một sợi dây thừng rơi xuống từ trên lầu. Nó rơi xuống giữa không trung và đập vỡ cửa sổ của tôi. Chỉ là nhìn đáng sợ thôi. Cửa sổ của tôi không có vết chảy xước. Nhìn vẻ mặt thất vọng của kẻ sát nhân, tôi không thể nhịn được nụ cười trên mặt nữa. Chỉ là anh ta ngoài cửa sổ cười ha hả. Kẻ sát nhân đổi sắc mặt. Hắn nhìn tôi một lúc, lấy bật lửa ra khỏi túi, cùng lúc nở một nụ cười xấu xí. Hắn nghĩ sẽ thấy tôi hoảng sợ, nhưng vẫn thất vọng. Nụ cười của tôi không thay đổi, thậm chí còn ợ hơi. Cuối cùng tên sát nhân muốn leo lên. Kết quả là khi nhìn lên, hành động, biểu cảm đều đông lại. Dường như trên đó có cái gì đó cực kỳ đáng sợ. Ngay sau đó dây thừng trong tay hắn lỏng ra. Cả người lập tức rơi xuống lầu. Trong chớp mắt, mặt đất dưới lầu đầy máu, nhuộm đỏ. Tôi nhìn một cái rồi thu lại tầm nhìn. Trong lòng tôi thầm nghĩ, chắc là chỉ còn lại bạn thân ma này thôi. Văn Văn, mở cửa ra. Không sao rồi, chúng ta cùng đi báo cảnh sát đi. Mở cửa ra. Tôi đã giải quyết hết rồi. Chỉ còn một mình cô, đừng sợ. Văn, nên tin tôi. Tôi sẽ không hại cô. Tiểu Quyên tiếp tục kêu. Tôi nằm lại trên chiếu để tìm hiểu xem chương trình tạp kỹ nào tôi thích xem. Hợp tác với tiếng ma của Tiểu Quyên, tôi xem rất thích. Cũng không biết đã qua bao lâu, giọng nói của Tiểu Quyên mang theo sự oán giận sâu sắc. Tôi thực sự thích cô như một người cô, nhưng cô đã làm thế với tôi, vậy thì tôi đành phải xông vào. Bảng cửa phát ra âm thanh bị móng tay cọ sát. Lời nguyền trên cửa cũng bắt đầu chuyển sang màu đen. Tôi lập tức đặt chương trình tạp kỹ trên tay xuống, ngồi chờ ở cửa với một bao bùa chú. Chờ Tiểu Quyên vất vả giải quyết một câu thần chú, tôi lập tức bổ sung một cái. Cứ như vậy, chúng tôi bế tắc trong 1 giờ. Khí đen trên người Tiểu Quyên tiêu tán rất nhiều, và bùa chú của tôi vẫn còn một bao tải. Thanh âm của Tiểu Quyên yếu đi rất nhiều. Cô nghĩ rằng có những lá bùa bị hỏng. Có thể ngăn được tôi không? Cô nghĩ tôi chỉ có thể đi qua cổng sao? Tôi nói cho cô biết, căn phòng này của cô chỉ cần là nơi không nghe thấy tiếng động, tôi cũng có thể vào. Tôi sẽ đến với cô ngay lập tức. Nói xong bóng dáng của Tiểu Quyên biến mất trong camera giám sát. Cùng lúc đó, bùa chú trên cửa sổ bốc ra khói đen. Với một tiếng hét, lại là bùa chú trên gương nhà vệ sinh phát ra khói đen. Tôi đứng trong phòng, có một bao bùa chú trong tay, nhìn quanh phòng. Khói đen thỉnh thoảng bốc ra. 2 tiếng sau, Tiểu Quyên lại xuất hiện trong màn hình giám sát. Cô ta trở nên yếu hơn rất nhiều, biểu cảm xấu xa. Sao trong nhà cô có nhiều búa như vậy? Ở trong camera giám sát cấp 7 bại hoại nhảy chân. Sau đó động tác dừng lại, nhìn thẳng vào cửa, như là nghĩ đến cái gì. Khóe miệng gợi lên nụ cười đắc ý. Cho dù cô có phúc, nhưng có một nơi cô sẽ không bao giờ. Chỉ có một cơ hội, tôi nhất định phải đưa cô đi. Tôi nhìn camera giám sát, vẫn chưa nghe rõ lời của Tiểu Quyên. Tôi cảm thấy một cái nháy mắt, theo lời nguyền trên trán biến thành tro tàn. Đồng thời bên tai vang lên tiếng kêu thảm thiết. Sao còn dán bùa lên trán mình? Bùm! Bầu không khí u ám đó đã biến mất. Tôi thiết lập điện thoại báo thức, cuối cùng cũng có thể gọi ra được. Tôi tự thấy may mắn. May mà tôi vừa kiểm tra xem bùa chú trong phòng có được dán toàn thời gian. Phát hiện mình là con cá lọt lưới trong căn phòng này. Tất cả mọi thứ đều được dán. Làm sao có thể quên được chứ? Lúc này cuối cùng mưa cũng tạnh. Bên ngoài vang chuông báo động. Trước mắt xuất hiện chữ chết căn hộ đã được thông quan. Cái tiếp theo đã được khởi động rồi.